Welcome to Wellington Secondary College. Xin chào mọi người, welcome to Wellington Secondary College. Hello everyone, my name is Connie and I'm the Director of International Programs at Wellington Secondary College. Chào mọi người, mình tên là Minh Thái. Cái trách nhiệm của mình là phụ tá của chương trình học sinh học quốc tế. My name is Catherine, cô giáo tên là Catherine. I'm working at Wellington Secondary College. This is my first year here. Wellington Secondary College was one of the early government schools to attract international students. We've been enrolling international students for approximately 25 years. The college was established in 1973 and next year we are proud we'll be celebrating 50 years. A lot of history has been passed through Wellington and international students have played a significant part in that history. At Wellington, we currently have approximately 1,800 students and we are very multicultural, but we are proud of our diversity amongst our staff and our students. Within those 1,800 students, 65 of the students are international and they come predominantly from Vietnam and Cambodia, with a few more from China. I know that a lot of the international students from Wellington Secondary College have achieved very remarkable results for last years. So can you talk about that a bit? Sure. Look, we're very proud of our academic achievements. Our international students work very hard, they are well supported, and we know that the primary reason for them coming here is to follow a pathway to a university of their choice. So their focus is on achieving great results. So we are very proud. Last year, our Dux of the college was a local student and achieved 99.65. However, we had 18 international students in year 12, and of those 18, a third of them scored over 90%. Oh, sorry, scored over 90, yes. And I know that in order to support the student to have that great results, you definitely have to provide them with a lot of support. So can you talk a little bit about it? So what kind of support do you provide here? Sure. Well, because we've been involved with international education for so long, we have a very strong EAL program. And a lot of our EAL teachers have also had overseas teaching experience. They've had a lot of experience also teaching newly arrived students. And I think it's very important that the students understand that the teachers know where the students have come from. They're now having to learn under a different system, and that adds the pressure to them. So on top of that, apart from the support from the staff, we also have multilingual aides. We have also other education support staff who go into the classroom to provide support in other subjects. We run also an engagement club at lunchtime, and a lot of those clubs will involve subject-based support classes. So you'll have things like there'll be maths class at different year levels every day in the maths hub. We'll have business classes. There'll be English language EAL support classes as well. Biology, chemistry, especially at the VCE level. The students also have me here to assist. I'm a qualified teacher as well. So yes, my background is went to Melbourne, and my background is junior English and business. So they know they've got the support, I'm here as well.
Wellington's motto is caring, striving, learning. So whether we're going through a pandemic or not, caring for each other is something that's very important at Wellington. So through the pandemic, we also were advised by the Department of Education and Training, Victoria, that the priority for all schools needs to be monitoring the mental health and well-being of all students. This had to be paramount, and so they introduced a variety of strategies for schools to use, and they also supplied schools with a lot of resources to assist schools. More specifically with Wellington, we had a system in place from the very beginning of the pandemic, and it was the attendance check-in. It was a well-being check-in system, and it was an application whereby every day the students would have to check in and they would have to register how they were feeling. So they'd have to put whether they were feeling bad, good. If they registered a negative response, then straight away they would be contacted by a teacher or one of us, just so we can say, look at what's the problem, and that was very important. And the IED introduced, the schools that didn't already have that in place, they introduced SCODL, which did the same sort of thing. But also we made regular contact to the students, like every day, even in first language. We introduced a mentor program where what I did was contacted past international students and I connected them with the current. Trường mình hiện giờ thì mình đang làm như thế nào để mà ba mẹ học sinh ở Việt Nam có thể cập nhật được tình hình của các bạn, cũng như là nếu như có vấn đề gì ở đây thì bên trường sẽ liên hệ với ba mẹ và gia đình học sinh như thế nào? Thì chị là có cái trách nhiệm đó là để gọi điện qua Viber để nói chuyện với ba mẹ về vấn đề của một đứa học sinh nào mà có vấn đề gì, chỉ cần nhớ là cái phụ huynh đó để giải thích là chuyện gì đã xảy ra, về vấn đề học hành của cháu như thế nào nó đã được trục trặc cái gì để đó cho họ biết. Vậy ngoài dành cho các bạn học sinh đang ở sẵn trong trường mình ra thì sẽ có những bạn học sinh mà ví dụ như năm nay các bạn mới qua chẳng hạn, như Chris hay là Rosa, các bạn mới sang được khoảng tầm 4-5 tháng. Thế thì trường mình có những cái hoạt động gì để mà giúp các bạn có thể hòa nhập được với các bạn khác và có thể làm quen với môi trường? Mấy đứa mà học sinh nói là trước khi họ qua đó là cô cũng có sắp xếp là cho những đứa học sinh ở đây cho số điện thoại của mấy học sinh bên kia để họ có thể liên lạc với nhau trước khi bé nó qua, để cho khi mà bé nó qua là bé nó sẽ có một người đã biết ở đây rồi, cho nên khi mà tới trường thì họ sẽ có cảm giác là thấy là thân thiện rồi. Tại vì bây giờ ở nhà trường mình không có một người mà mình biết rồi, nên là họ không có cảm thấy sợ. Vậy là bạn ấy sẽ có bạn trước khi mà sang đây. Đúng. Rồi còn cái thứ hai nữa là thì trước khi học sinh tới thì cô cũng có trách nhiệm là gửi một cái email báo cho tất cả giáo viên ở nhà trường biết là đây là học sinh mới. Cho nên khi mà cháu tới thì dĩ nhiên là cái này cháu không có được cũng như là tốt lắm. Thì cũng nhờ giáo viên là phải lo cho cháu. Cho nên là hơn là mấy cái học sinh khác. Đấy thì em thấy là trường mình như trong 2 năm Covid vừa rồi là trường mình đã có rất nhiều thay đổi, tức là đã có xây dựng thêm rất là nhiều cơ sở vật chất mới cho các bạn, đúng không chị? Đúng. Thì mấy cái building mới hiện tại bây giờ của nhà trường em đã thấy là general office bên đó cũng là mới nhé. Với lại cái library của nhà trường cũng là mới. International Center bây giờ cũng là mới. Mà trong cái building của bao gồm cái International Center này gọi là Senior School Center. Đó, ở trong đây nó bao gồm một cái gọi là Wellbeing Center. Là để hỗ trợ cho các bạn. Careers Office. Rồi cái Wellbeing Center thì là ở bên ngoài, thì cái bên đó là những người đó là có trách nhiệm để giúp đứa cháu này bị vấn đề căng thẳng về sự học hành, hoặc là họ ở trong trường có khi là đối với local student á, thì chị cũng có là giúp họ để thông dịch cho phụ huynh là khi mà con cái mà họ cảm thấy họ khó dạy, như là nó đi tới cái lúc mà nó theo giống như bạn bè mà thông dịch tốt như vậy đó,
thì ba mẹ lo lắng là ba mẹ không biết là cách để con như thế nào, thì cũng nhờ nhà trường phải can thiệp và trợ giúp, thì cái đó là trách nhiệm của mình. Xin chào tất cả mọi người, mình là Hưng, hay mọi người có thể gọi mình là Chris. Mình là du học sinh lớp 9 tại Wellington Secondary College ở Victoria, và mình đã tới Úc được 5 tháng. 5 tháng rồi. Vậy là em sang đây là từ đầu năm nay đúng không? Dạ đúng. Thế thì khi mà em bắt đầu sang đây là sau khi mà Covid đã qua cái giai đoạn kinh khủng nhất, là đã qua và mọi người bắt đầu mở cửa trở lại, thì khi mà em sang đây học thì em thấy có điều gì khác biệt nhất giữa việc học ở Việt Nam và học ở trường trung học ở Úc? Thực sự là để so sánh giữa trường trung học ở Việt Nam và trường trung học ở đây thì nó là một sự khác biệt rất là lớn. Tại vì ngay cả cách giảng dạy hay là về môi trường ở đây thì nó cũng khác biệt rất là nhiều. Văn hóa thì ở đây học sinh với giáo viên thì mọi người coi nhau như là bạn, mà tụi em có những cái cuộc trò chuyện nó không chỉ dừng lại ở vấn đề học, nó cả về vấn đề đời tư và cuộc sống của giáo viên và cả tụi em. Và giáo viên cũng rất là welcome để nói về những vấn đề đó. Còn ở Việt Nam thì đi vào lớp thì giáo viên chỉ đúng nghĩa là giảng, nhưng 1 tiết 45 phút giáo viên giảng chừng 45 phút, đó là tất cả. Còn ở đây tụi em có được những cái điều đó, và em cảm giác là cuộc sống ở đây, cuộc sống bản thân, cuộc sống của du học sinh nó đã khó, thì tụi em có được những sự quan tâm đó thì là một sự ủng hộ rất là lớn, cũng là động lực để tụi em đi học mỗi ngày. Thế thì từ khi em sang đây thì em đã tham gia được những hoạt động gì để mà mình có thể làm quen với môi trường và có thêm nhiều bạn mới? Thực sự là bên đây rất là nhiều hoạt động ngoại khóa. Bữa đầu tiên em vào thì cô Connie là International Director of International Segment của trường thì có một buổi orientation cho tụi em. Thì từ buổi đầu tiên đó thì cô đã hướng dẫn những cái nhỏ nhất, giống như là về các website của trường. Cả bên đây tụi em làm bài thì có một cái website gọi là Compass, thì em upload rồi lên đó thì cô phải hướng dẫn tụi em cách xài, và cô dẫn đi tham quan trường cũng như là giới thiệu về những sub-school và những người quan trọng trong trường để tụi em nắm thông tin. Dạ, và cô cũng có giới thiệu là trường có một cái mental health department rất là tốt về well-being, về student well-being, thì cô cũng giới thiệu là nếu em có vấn đề gì thì em có thể tới đó nói chuyện. Xin chào mọi người, mình là Trần Phú. Hiện tại mình đang là học sinh Year 10 của trường Wellington Secondary College. Về sự khác biệt mà mình nhận thấy rõ nhất so với Việt Nam và ở Úc á, thì mình thấy là đồ ăn và con người ở đây nó hoàn toàn khác biệt luôn. Giống như đồ ăn ở đây á, thì mọi người thường sẽ thiên theo đạm, nói chung là ít tinh bột, nên là lúc mình mới qua mình không có quen, mình khá là sốc về cái này. Nhưng mà mình ở đây được 4 tháng thì mình cũng đã bắt đầu quen hơn, nên là vậy đó. Còn về con người thì ở đây mọi người rất là friendly, mọi người rất là cởi mở, kể cả trẻ em hay là người lớn thì cũng vậy. Nên là nếu mà có gặp vấn đề khó khăn gì á thì mình cũng khá là thoải mái trong việc và nhờ sự giúp đỡ từ những cái người xung quanh mình. Chỉ có sự khác biệt lớn nhất thì chắc chắn là ngôn ngữ, tại vì lúc mình mới qua thì ngôn ngữ của mình không có giỏi, nên là cái việc mà trao đổi thông tin giữa mọi người với nhau nó còn khá là khó khăn. Nhưng mà bây giờ thì mình cũng quen hơn được một chút xíu thì nó cũng đỡ hơn, nên là mọi thứ bây giờ thì nó bắt đầu ổn định, nên là cái sự khác biệt nó cũng dần được rút ngắn lại. Điều mình thích nhất ở trường Wellington là thầy cô ở đây mọi người rất là quan tâm học sinh, và tại vì lớp học ở đây thì chỉ có 10 mấy đến 20 bạn, nên là thầy cô đủ thời gian để có thể quan tâm kỹ càng từng bạn. Mình thấy đây là một cái điểm mà mình rất là thích, tại vì mình được có cơ hội trò chuyện với thầy cô nhiều hơn, và đây cũng là cái cách mà để mình ghi điểm cho mắt thầy cô nữa, nên là đây là một cái điều mà mình rất là thích khi mà học ở trường này. So, from your point of view, what do you think that the students should prepare before going to study overseas, especially to study in Australia? Yeah, I think they should be very confident in themselves with their English skills. Yeah. So
I've seen a lot of the students who have come through your program, they feel quite confident with their English skills, so they're ready to be in an English speaking environment and not feel too shy. Yeah. So try, when you're in Vietnam, have a bit more interactions with English speaking only, and if you can, with foreigners in Vietnam, to practice English and feel a little bit more confident in those situations. I know with COVID it's a bit hard, not too many foreigners in Vietnam at the moment, but just practicing their English as much as they can before they come here, so they can just feel confident with themselves, because they will get lots of support here to keep building their English skills. But I think having that ability to be a bit more confident when they first get here will help them a lot. But also not to worry too much, because the school supports them a lot. They have a great Vietnamese community inside the school, and then there's a really big Vietnamese community outside of school, so there's lots of people that are willing to help and make sure they feel comfortable here.